Mỹ muốn cấm máy bay không người lái của Trung Quốc. Luật mua sắm quốc phòng quốc gia NDAA được Thượng viện Mỹ thông qua hồi tuần trước có thể cấm sử dụng các máy bay do thám của Trung Quốc phục vụ mục đích quân sự, trong bối cảnh các quan chức Mỹ ngày càng lo ngại rằng sự phụ thuộc vào các thiết bị này có thể khiến cơ sở hạ tầng quan trọng của Mỹ gặp nguy hiểm. Giới chức Mỹ lo ngại rằng các máy bay không người lái có thể gửi thông tin cho chính phủ Trung Quốc hoặc các tin tặc để phục vụ các tấn công mạng hoặc các vụ tấn công khác, thời báo Phố Oan đưa tin. Phiên bản của dự luật trên tại Hạ viện, dự kiến sẽ được ra bỏ phiếu trong tháng này, cũng có thể cấm sử dụng tất cả các máy bay không người lái của nước ngoài, tờ báo cho biết. Các máy bay không người lái do Trung Quốc sản xuất gây ra nguy cơ an ninh quốc gia rất lớn, Thượng nghị sĩ Chris Murphy nói. Chúng ta phải làm tất cả để có thể thay đổi, và phải đặt vấn đề công ăn việc làm địa phương và an ninh quốc gia lên hàng đầu. Lầu Năm Góc hồi năm ngoái đã cấm mua các máy bay không người lái thương mại, chế tạo sẵn cho tới khi có thể giảm thiểu các nguy cơ về an ninh, đặc biệt khi các máy bay không người lái được sử dụng để giám sát các cơ sở quân sự và cơ sở hạ tầng quan trọng. Trong một biên bản ghi nhớ hồi năm 2017, Bộ An ninh Nội địa Mỹ cảnh báo, cơ quan này tin rằng công ty Trung Quốc, hãng chế tạo máy bay không người lái lớn nhất thế giới, nhắm một cách chọn lọc vào các thực thể tư nhân và chính phủ để mở rộng khả năng thu thập và khai thác các dữ liệu nhạy cảm của Mỹ. Tuy nhiên, công ty DJI đã lên tiếng trấn an rằng một số máy bay không người lái có thể được thay đổi để ngăn chặn truyền dữ liệu trở lại các công ty hoặc kết nối với Internet, và rằng chính phủ Trung Quốc chưa bao giờ tìm cách có được các dữ liệu mà DJI sở hữu. Đang có kế hoạch lắp ráp các máy bay không người lái tại một nhà máy ở Cerritos, bang để phục vụ thị trường Mỹ. Theo thời báo Phố Oan, các đối thủ phải cạnh tranh về giá cả và chương trình máy bay không người lái nội địa không đủ mạnh có thể trở thành một mối lo ngại phòng thủ quốc gia. Một bản ghi nhớ của Nhà Trắng vào ngày 10 tháng 6 đã chỉ đạo Bộ Quốc phòng Mỹ tìm cách tháo gỡ tình trạng thiếu hụt việc sản xuất các hệ thống máy bay không người lái loại nhỏ. An Bình. Nhớ bấm đăng ký theo dõi để nhận được nhiều thông tin mới nhất.